bẩn hết rồi. Dậy đi. Về nhà nhá. Nhà trong nhà nhá. Dậy nào. Nhà nhá.
Để gùi không lấy nữa, mình mang ra chợ bán. Chị ạ, chị em mua nhờ đây nhá. Bán măng à? Vâng ạ. Bán online à? Bà mua măng bà. Vâng, bà lấy, bà chọn đi à? Bán xong lại mua lại chọn. Bà chờ con lấy ra xong. Nếu bà thích củ nào bà cứ chọn đấy. Toàn củ non thôi bà. Cháu vừa lấy về đấy. Bà đi tí trong đất. Bà lấy nhiều ạ? Lấy nhiều. Cho cái túi to vào. Mấy toàn túi bé. Và tí. Ngon nhỉ. Vâng ạ. Này đứa kia vừa đi tìm măng đấy nó đâu rồi? Măng này mà bà làm măng ớt ở quán thì tuyệt vời quá. Bây giờ bao tiền rồi? 15.000 chú ạ. Ôi rồi nặng lắm. Biết à? Chưa nữa. Rồi cân đi xem nào. Bà lấy hết luôn à? Đó đấy. Chị em cân nhờ cân của chị nhá. Cân từng má một coi cân nó bị gãy. 4 cân 6 này. 5 cân 3, 5 cân 4 mát đi, không 5 cân 4 đi thì nó rồi. Đây là 10 cân rồi. 6 cân 7. Tổng là 16,7 này bà này. Xin bà nhá. Bà ơi con để đây bà. Đây cứ để đấy. Dạ. Cái này cái úp à? Tự dưng mưa xuống. Bố thì máy bao giờ một bé. Chào đồng chí. Măng à? Vâng ạ. Mua măng anh. Măng bao tiền đây? 15.000 ạ. Thì chắc được tầm khoảng 3-4 cân để đây. Bà đấy á, có gì mua hàng Để đấy hết đó. nhá. Bóc luôn được. Chị em cân nhờ. 115. Vâng. 5 cân anh ạ.
chào anh ạ. Chào em. Em hỏi anh đây có đèn năng lượng bán không ạ? Nhà anh có đèn năng lượng đấy, nhưng em dùng loại năng lượng mặt trời hay là bằng pin? Vâng, em dùng năng lượng mặt trời anh ạ. Thế anh có cái loại sản phẩm đấy, anh vào em xem rồi. Và anh cầm ra em xem ạ. Đấy, bên anh đang dùng và đang bán cái loại sản phẩm đèn năng lượng này. Giá trên thị trường bây giờ đang dao động ở trong 230.000. Đây em thử xem qua cái sản phẩm bên anh. Vâng ạ. Vậy này là 8.000. 8.500W. Vâng. Em xem thử xem. Thế anh cho em lấy cái này ạ. Vâng. Thế ra đây anh thanh toán nhá. Vâng. Em hết bao nhiêu anh nhỉ? Mùa này cái này đang bán thị trường dao động 230, cho anh lấy em 220 nhá. Vâng, ok anh. Vì tiền anh. Anh cảm ơn. Đấy, em về sử dụng nhá, nếu hàng này mà không có gì đổi trả 100% yên tâm, khách Vâng. hàng dùng yên tâm. Vâng vâng. Chúc em luôn luôn có ánh sáng, em lại mua nhà nhá. Em về đến sáng em mua thêm. Tay đi nhỉ. Cảm ơn anh nhé. Em đi về luôn đây. Rồi mưa rồi, về nhà này. À, y lại y. Thử thế nhỉ. Kì. Bàn thế nhỉ. Nhà trở về. Mưa rồi. Ở đây nhé. Học xuống đây. Rồi nhé. Không ra ngoài đâu ướt nhé, ốm nữa nhé. Rồi mình cái này ra mình lắp vào để xem tối xem có sáng không. Đây chỉ mưa nó có sáng không. Mình lắp lần đầu tiên không biết như thế nào, rồi mình cứ lắp như này xem có lên không nữa. Này con vịt và con gà đợi ăn. Đặt ở trên máy nào sẽ đủ rất là đủ.
rồi mình sẽ trèo lên trong nhà để cho sáng để lúc mình thường sáng hết cả nhà. Đây mình sẽ chỉnh mình sẽ cho thẳng đây. Đây mình cứ lên sáng hết những người. Sáng hết 3 sáng luôn. Rồi mình cứ đun trên nồi măng này đã. Mưa mình giờ đã lên cao rồi, giờ nó không bò lên được, giờ gió mưa cho mình ra mình nhấc lên để cho bò lên đã. Gió to quá giờ nó tụt xuống không leo lên được, cần cho nó lên leo lên. Cái dây mình buộc vào. Trời mưa to quá là tụt hết xuống, giờ mình phải buộc lên để cho nó leo lên. Đây chỉ bị có hoa rồi đấy. Cây bò dài như thế này. Đấy, mưa gió to quá tụt xuống không lên leo lên được, giờ mình phải vẫn buộc lên cho nó chỉ leo lên.
Trời tạnh mưa đấy. Để xong rồi. Sôi đun lúc đã xong bắt xuống. Vừa nãy cái tạnh mưa giờ lại mưa rồi. Giờ mình cứ bắt cái nồi cơm xuống là mình nấu rau.
sáng này. Kiki. Vào đây. Kiki. Đi đâu về đây? Về đây này. Về đây. Để lấy cho ăn nhá. Về đây. Kiki. Kiki, đi vào đây. Đi vào đây. Đi vào đây ăn nào. Nào, đi vào đây. Nào, vào đây ăn đi nào. Nào, vào đây. Kiki. Vào đây ăn đi nào. Đây, vào đây ăn đi. Vào đây. Vào đi. Ăn đi. Cho ăn đi. Mua được cái đèn này sáng thật, giờ nhà mình sáng rồi. Mình bật tắt một lần nữa để cho nó quen.